bà con nha. Nay tôi cắt hành để trồng làm trước tiên là ta bóc vỏ thì ta cắt đôi ra. Khi ta bóc xong rồi cắt đôi củ hành ra này. Đấy. Này bên đây là ta trồng nhé, gốc ta trồng mình cái đi là ta vẫn có hành ăn. Còn thế này đây là cái hành cắt ra này. Cái đầu nửa đầu. Đây là nửa gốc. Đó, cắt xong rồi cái đi ta đem ra trồng này. Đấy, để ta trồng cái gì. Bỏ đất vào rồi ta bỏ hành này. Cắt xong ta bỏ đất xong ta xếp theo cái lỗ này này. Trong này là sao nó ra ngọn ra đằng này chứ không ngọn đâm vào đây đâu. Cái đất ta lại trồng tiếp này. Và ta lại trồng ở đây. Sau khi trồng sau lớp 1 rồi thì giờ tới lớp 2 nhé, ta có rất tiếp này. Lớp 2 này. Đấy. Đó thì không có lỗ. Thêm đất lần 3 vào nhá. Ta tiếp tục trồng nhé. Mặt trên đúng không? Ừ. Ta trồng ở dưới xong ta giờ ta trồng trên cùng nha. Làm trên nữa nè.
Phía sau này xin chào bà con, nhớ theo dõi kênh của tôi nha. Nha, chào bà con. Đây nó làm thành ngày trồng đến nay là 3 ngày lên tốt này nha. Rồi con đợi con 10 ngày là thu hoạch thành lá ra được là rễ gốc ra mới là trồng hàng trong năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé. Chào bà con nha. Tôi giới thiệu trồng hành trên xoạn trồng có đất này, cái xoạn này này hôm qua chưa đầy một tuần mà đã lên tốt này. Bà con nhớ theo dõi và thu hoạch của tôi khoảng 5 ngày nữa ra thu hoạch này. Tôi đã rải lên một lớp chấu này. Đấy. Con thấy chấu này là chống mưa, chống xói nước. Đấy. Chúc bà con chờ ngày thu hoạch của tôi nha. 5 ngày nữa các bạn. Xin chào bà con nha. Lần đầu tiên thu hoạch thành đi tôi trồng mua cái xoạn trái lá này nó được 15 ngày này, mà bà con theo dõi tôi thu hoạch cùng tôi nha. Cái này thu hoạch nhiều lần này, người ta đã cắt ra làm rồi lợn nha, đây rồi chi đó là tùy các bà làm, cắt ra làm. Con thấy cái gốc này là ta thu hoạch bằng 2-3 lần nha, tha hồ ăn nha. Dăm ngày ta lại thu hoạch một lần. Cắt hết 3 bên này nha, rồi ta cắt lên trên.
rồi là vừa cắt xong nhá, bà con muốn ăn lại sau là 5 ngày sau ta thu hoạch liên tục, cứ 5 ngày thu hoạch một lần, người ta cứ làm thế nào bà con lại nha.